For 29 and I find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. Quý vị và các bạn đang theo dõi kênh News 247. Bây giờ xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý. Tiểu Vy cover hit mới của Hoàng Thùy Linh, Hứa Hẹn Gây Bão. Từng là chủ nhân của giai điệu hot Lửa Hận Thù sau khi cover ca khúc Flower của Jisoo, nay Hoa hậu Tiểu Vy lại ngẫu hứng hát lại hit mới của Hoàng Thùy Linh. Mới đây, Hoa hậu Tiểu Vy tiếp tục làm khuấy đảo mạng xã hội khi ngẫu hứng hát các ca khúc Trái Đất Ôm Mặt Trời. Đây là bài hát mới được Hoàng Thùy Linh bắt tay cùng Kaiden, Grady phát hành vào tháng 11 năm 2023. Ca khúc ghi điểm nhờ giai điệu bắt tay, ca từ ý nghĩa, dễ lan tỏa thông điệp về tình yêu tích cực. Ở phiên bản Tiểu Vy ngẫu hứng thể hiện này, người nghe hoàn toàn có thể cảm nhận được lửa từ sự đam mê của nàng hậu toát ra từ thần thái, ánh mắt. Đặc biệt, giọng hát của nàng hậu đất Quảng Nam có nhiều thay đổi, khiến người hâm mộ phải bất ngờ. Đoạn video ghi lại màn biểu diễn của Tiểu Vy chỉ chưa đầy 20 giây nhưng đủ để cuốn người nghe hòa vào cảm xúc cùng người đẹp. Dưới phần bình luận, nhiều người tỏ ra bất ngờ trước sự tiến bộ của Tiểu Vy với ca hát. Một số ý kiến tỏ ý thích thú khi Tiểu Vy cố tình lên cao để hát mặt trời thành mặt trời đầy hài hước. Tôi tin đây không phải là sự thật về giọng hát của cô ấy. Hay quá, đang hát hay mà đột nhiên tới chữ trời nó kỳ sao á. Bất ngờ khi nay chị hát hay quá, khúc cuối chị lên giọng đầy kỹ thuật, ha ha. Bà có đủ hết từ giọng hát đến ngoại hình, trừ mỗi này chị Vy cho mặt trời uống nước chanh luôn hả? Là những bình luận vui nhộn về màn cover ngẫu hứng của Tiểu Vy. Trước đó, nàng hậu 2K từng khiến cả cõi mạng chao đảo khi hát và cover vũ đạo ca khúc Flower của Jisoo Blackpink, cực chất với phiên bản tên gọi Lửa Hận Thù. Ca khúc này được xem như bản hit của Tiểu Vy dù nàng hậu còn chưa có ý định debut làm ca sĩ. Thậm chí trong nhiều sự kiện, mỹ nhân sinh năm 2000 còn liên tục nhận yêu cầu trình diễn hit Lửa Hận Thù này và luôn được nhiệt tình ủng hộ. Vốn là một nàng hậu với tính cách lầy lội, không ngại việc làm xấu hình tượng của mình, Tiểu Vy đã khiến dân tình không khỏi quan tâm rằng liệu cô nàng sẽ biến tấu ca khúc này ra sao với những câu hát bằng tiếng Việt. Vẫn là giai điệu cuốn hút của Flower, thế nhưng dân tình phải mất khoảng vài giây mới có thể nhận ra đây là ca khúc của Jisoo khi Tiểu Vy ngân nga những câu hát bằng tiếng Việt. Không chỉ khiến cộng đồng mạng cười ngất với giọng hát ngang phè, không khác gì đang đọc bài của mình, Tiểu Vy còn bị bắt bẻ việc phát âm chưa rõ ràng khi từ dối trá thì cô nàng lại luyến lấy trở thành dồi trà. Đặc biệt, màn trưng trổ giọng gió ở đoạn giữa bài thật sự khiến ai cũng phải ngả mũ trước tính cách quá lầy lội của Tiểu Vy. Màn cover góc vui của Tiểu Vy đã nhanh chóng nhận về lượt tương tác khủng từ phía cộng đồng mạng. Bên cạnh rất nhiều bình luận chỉ ra việc Tiểu Vy luyến lấy quá mức khiến từ dối trá trở thành dồi trà, thì một số ý kiến khác còn cho rằng cô nàng đích thị là truyền nhân của Diệu Nhi bởi giọng hát phá hit của mình. Tiểu Vy, cô nàng hiện là một trong những nàng hậu nổi bật của làng giải trí bởi ngoài nhan sắc xinh đẹp thì nàng hậu còn rất đam mê trong khoản ca hát nhảy nhót. Dù không có cơ hội bén duyên với ca hát hay các cuộc thi nhảy, nhưng trước đó Tiểu Vy cũng đã tạo được tiếng vang lớn khi tham gia đóng MV Em Không Sai, Chúng Ta Sai cùng với Eric. Thông tin này đã khép lại bản tin hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Quý vị hãy like, share và subscribe kênh News 247 để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất trong nước và quốc tế liên tục được chúng tôi cập nhật. Xin chào tạm biệt.